Cảnh hôn của Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân gây bão khủng khiếp. Cảnh thân mật giữa hai ngôi sao của Cẩm Y Chi Hạ hiện đang gây bão với netizen Trung Quốc và nhận về lượt chia sẻ tới chóng mặt. Trong Cẩm Y Chi Hạ, càng về những diễn biến sau này, dân tình càng mong ngóng những cảnh thân mật của hai nhân vật chính Viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận và Lục Dịch, Nhậm Gia Luân. Và ở tập gần đây, netizen xứ Trung đã được một fan vô cùng thỏa mãn. Diễn biến mới nhất của Cẩm Y Chi Hạ như sau: được Nghiêm đại nhân sắp xếp cho gặp phu nhân tương lai, Lục Dịch hết sức lo lắng nhưng rốt cuộc người đó lại là Kim Hạ, khiến chàng thủ lĩnh của Cẩm Y vệ có thể thở phào nhẹ nhõm mà cùng với Kim Hạ diễn cảnh ân ái đờ ánh lừa Nghiêm đại nhân. Dù là giả vờ nhưng có vẻ bên trong lòng Lục Dịch đang rất thoải mái, vì ai ai cũng biết, lạnh lùng vậy thôi nhưng chàng đã phải lòng Kim Hạ từ lâu rồi. Chưa hết, về phần Kim Hạ, cô nàng ngay lập tức nhớ về những ngày tháng từ lúc trở thành oan ra ngõ hẹp với Lục Dịch mà trái tim chắc cũng đang đờ ập thình thịch không nguôi. Ngay lập tức khi trường đoạn kể trên phát sóng, đã lọt vào top tìm kiếm Weibo và đẩy mức độ nhiệt của Cẩm Y Chi Hạ trở nên ngày càng nóng hơn. Trên Douban, điểm số của phim cũng đang ổn định và được chờ mong có thể lên tới 8/10 điểm. Trước khi Quy Lộ định tình Bách Nhiên làm nam chính, đoàn làm phim từng tiếp cận Nhậm Gia Luân. Bộ phim truyền hình Quy Lộ với sự tham gia của Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận vừa lên sóng gần đây đang khá được công chúng đón nhận và yêu thích. Tuy còn nhiều tranh cãi xoay quanh vấn đề couple cảm nhưng diễn xuất tự nhiên, chân thật của Tỉnh Bách Nhiên, đặc biệt là trong các phân cảnh tình cảm đã ghi điểm tuyệt đối trong lòng khán giả. Bên cạnh đó, ít ai biết rằng, trước khi vai diễn Lộ Viêm Thần được giao cho Tỉnh Bách Nhiên, đoàn làm phim Quy Lộ từng tiếp cận một nam diễn viên khác, đó là Nhậm Gia Luân. Phi vụ này suýt chút nữa đã thành công nếu như không có sự can thiệp của tác giả Mạc Bảo Phi, mẹ đẻ của cuốn tiểu thuyết gốc Quy Lộ, Đường về nhà. Được biết, lý do tác giả Mạc Bảo Phi bảo không đồng ý để Nhậm Gia Luân diễn chính là bởi ngoại hình của anh không phù hợp với Lộ Viêm Thần trong nguyên tắc một quân nhân nam tính, đầy mạnh mẽ, có một chút trải đời và bụi bặm. Hơn cả, chiều cao hơi thấp bé của Nhậm Gia Luân cũng là một trở ngại lớn khi anh vào vai. Thế nên, dù cho tác giả có mắt nhắm mắt mở, gật đầu đồng ý để Nhậm Gia Luân diễn chính đi chăng nữa, thì đoàn làm phim cũng sẽ vấp phải làn sóng phản đối cực gắt từ dân tình, nhất là fan nguyên tác. Thực tế đã chứng minh quyết định ngày đó của tác giả Mạc Bảo Phi bảo là đúng, và Tỉnh Bách Nhiên cũng đang làm rất tốt vai trò của mình. Anh đã lột tả được trọn vẹn nhân vật Lộ Viêm Thần, hệt như xé sách bước ra. Thậm chí, phần thể hiện của Mỹ Nam họ Tỉnh còn được đánh giá cao hơn cả Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân từng có cơ hội làm việc chung trong Cẩm Y Chi Hạ siêu phẩm cổ trang gây bão màn ảnh nhỏ một thời. Sau khi phim hết, đại đa số netizen đều bày tỏ hy vọng cặp đôi có thể tái hợp trong nhiều dự án hấp dẫn khác. Dù không thể song kiếm hợp bích trong Quy Lộ, nhưng hy vọng tương lai gần sẽ có một tác phẩm phù hợp để cả hai tương phùng, cũng như thỏa mãn mong ước của fan. Dáng ngồi bá đạo của Lục Dịch trong Cẩm Y Chi Hạ khiến cư dân mạng phát cuồng. Nhân vật Lục Dịch trong Cẩm Y Chi Hạ đang trở thành hình mẫu soái ca mới trong lòng các chị em, đặc biệt với dáng ngồi bố đời. Cẩm Y Chi Hạ đã phát sóng được 12 tập cùng số điểm 7/10 trên Douban, được xem là thành tích không tồi vì bên cạnh nội dung tình cảm, phim còn đi sâu vào những vụ án phức tạp với sự thông minh nhanh trí của cô nàng đáng yêu Viên Kim Hạ và Cẩm Y vệ Lục Dịch. Đặc biệt là Lục Dịch, nhân vật do Nhậm Gia Luân thủ vai sở hữu một dáng ngồi hết sức bá đạo, trăm cảnh như một, khiến cư dân mạng không nhịn nổi cười. Có khán giả nhận xét, ngoài sự đanh đá có thừa trong tướng ngồi thì qua đó cũng tạo khí chất khiến đối phương nể sợ, cộng thêm ánh nhìn đầy sát khí và sự độc mồm có thương hiệu. Tuy nhiên dù độc mồm băng giá thế nào thì Lục Dịch sẽ phải chịu thua độ nhây của Viên Kim Hạ. Cả hai chính là điển hình của hai thỏi nam chân trái giấu có sức hút mãnh liệt. Cẩm Y Chi Hạ, Under the Power,
được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư. Phân, bộ phim kể về lục phiến môn nữ bổ quái viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận đóng, vì một vụ án mà gây thù kết oán với cẩm y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân đóng, có tính cách tàn nhẫn. Triều đình xảy ra vụ án mất cắp ngân lượng, 10 vạn lượng bạc được dùng để tu sửa cầu đường đã không cánh mà bay. Nữ bổ quái viên Kim Hạ phụng mệnh hỗ trợ cẩm y vệ Lục Dịch cùng đến Dương Châu điều tra, truy tìm số ngân lượng bị mất cắp. Viên Kim Hạ và Lục Diệp vốn không cùng chí hướng nhưng do việc điều tra vụ án nên phải liên thủ với nhau. Hai người từ chỗ như nước với lửa đã dần có cái nhìn khác về đối phương và sau đó nảy sinh tình cảm. Phần quay số phận từ đó bắt đầu xoay quanh nhau. Tuy nhiên, sự đời không như mong muốn. Viên Kim Hạ chính là cô nhi của vụ án Hạ Ngôn năm xưa, vốn mang mối thù gia tộc nên đã khiến cô nảy sinh khoảng cách với Lục Diệp. Cuối cùng, hai người đã vượt qua thử thách, bỏ lại thù riêng để cùng đối đầu với kẻ địch, vượt qua những trói buộc của xã hội, dũng cảm đến với nhau. Trailer Cẩm Y Chi Hạ mang một màu sắc căng thẳng, thậm chí có chút ly kỳ và rùng rợn. Nam chính Nhậm Gia Luân mặt lạnh như tê, yên, oai phong, nhưng có chút gì đó hơi lãnh khốc. Trong khi đó, mỗi cảnh quay Đàm Tùng Vận xuất hiện, bầu không khí lại trở nên hài hước, dễ thương hơn. Mối quan hệ của nam nữ chính trong trailer được khắc họa khá lãng mạn và vui nhộn, có cùng nhau đi trong giá tuyết, cùng nhau vào sinh ra tử. Đàm Tùng Vận cũng có một số cảnh hành động